khám phá bí mật thú vị về loài voi. Khi nhắc đến loài voi, người ta thường nghĩ ngay đến hình ảnh của những sinh vật khổng lồ, uy lực. Nhưng ít ai biết, voi còn sở hữu trí nhớ siêu phàm, có thể nhớ mặt các con cùng đàn và đường đi hàng chục năm. Không chỉ vậy, loài voi còn có cảm xúc phong phú, từ buồn, vui đến biết tức giận thậm chí là khóc. Voi sử dụng tiếng vo ve để giao tiếp, dãy âm thanh phức tạp này có thể truyền đi xa hàng km. Thú vị hơn, voi là những kỹ sư môi trường siêu việt, chúng tạo ra lớp đất màu mỡ cho rừng rậm phát triển. Voi còn giúp kiểm soát số lượng của một số loài cây cỏ, đảm bảo đa dạng sinh học trong tự nhiên. Cuối cùng, hãy gìn giữ và bảo vệ loài voi, những sinh vật tuyệt vời này để chúng có thể tồn tại mãi mãi.